Xin chào các tình yêu. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Buka Snow Handmade. Các bạn ơi, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm bọc của củ sạc điện thoại nha. Cách móc cũng khá đơn giản, nhưng mà các bạn hãy xem hết video để có cho mình những tip móc được sản phẩm này thật là đẹp nha. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu thôi nhé. Đầu tiên các bạn tạo một nút thắt. Sau đó các bạn móc 28 bính. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Rồi mình đã móc xong 28 bính rồi. Thì ở đây mình giải thích một tí xíu. Thì do là cái củ sạc của mình á, thì 28 bính là nó vừa. Còn nếu mà cái củ sạc của các bạn nó to hơn thì các bạn sẽ móc thêm số bính để nó phù hợp với cái độ rộng của củ sạc nha. Thì sau đó thì các bạn sẽ móc một mũi trượt vào chân bính đầu tiên mà chúng ta lên đó. Chúng ta móc một mũi trượt để tạo thành vòng tròn. Rồi lên một bính và móc vào chân mũi vừa lên bính, chúng ta móc một mũi đơn. Chân tiếp theo móc một mũi đơn. Chân tiếp theo nữa các bạn cũng sẽ móc mũi đơn. Vậy là mỗi chân mũi chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Các bạn sẽ lặp lại cho đến hết hàng móc nha. Mình hẹn gặp lại các bạn ở cuối hàng. Đến cuối hàng các bạn sẽ trượt mũi vào chân của mũi bính đầu tiên. Móc một mũi trượt để kết thúc hàng móc. Lên một bính. Hàng thứ hai chúng ta sẽ móc vào chân mũi vừa lên bính, một mũi đơn. Các bạn lưu ý ở cái phần móc này thì mình sẽ móc dạng là chữ V, có nghĩa là chân mũi móc mình sẽ móc chữ V. Mình sẽ sử dụng kim để cho nó nằm dưới sợi len và chúng ta lấy kim qua thì nó là mũi móc chữ V. Các bạn thích móc chữ X cũng được. Rồi thì mỗi chân móc của bạn cũng móc các mũi đơn nha. Mình sẽ hẹn gặp lại các bạn ở hàng móc hàng thứ 5 nha. Đây là mình đang móc hàng thứ 2 rồi nè. Thì các bạn sẽ móc giúp mình ở hàng thứ 5 nhé. Thì mình giải thích một tí. Nếu cái củ sạc của các bạn thiết kế giống như củ sạc của mình thì các bạn sẽ mình sẽ hướng dẫn phần tiếp theo ha. Còn nếu mà cái củ sạc của các bạn cái sợi dây nó nằm ở phía bên đây thì các bạn sẽ bỏ qua cái phần này hướng dẫn của mình mà tiếp tục móc đến cái độ dài mà các bạn mong muốn nha. Rồi bây giờ thì đến đây thì mình sẽ lên một bính và quay mảnh len lại. Các bạn sẽ móc vào chân mũi vừa lên bính nè. Các bạn cũng móc một mũi đơn ha, móc nhầm. Các bạn cũng móc một mũi đơn, tiếp tục lại móc một mũi đơn. Thì các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến cuối hàng nhé. Rồi đến đây thì các bạn tiếp tục không kết hàng mà chúng ta cũng sẽ lên một bính và quay mảnh len lại, móc như chúng ta vừa móc. Mỗi chân mũi chúng ta cũng móc một mũi đơn nhé các bạn. Thì các bạn sẽ móc hàng này và thêm một hàng nữa, có nghĩa là hàng thứ 8. Thì mình sẽ gặp lại các bạn ở cuối hàng thứ 8 nha. Mình móc đến hàng thứ 8 rồi, các bạn lên một bính quay lại
và móc thêm một hàng nữa là hàng thứ 9 nha. Móc cũng giống như vậy, đến cuối hàng mình sẽ hướng dẫn tiếp nhé. Rồi mình móc đến cuối hàng thứ 9 rồi thì các bạn sẽ trượt vào chân mũi của mũi đơn đầu tiên để kết hàng. Thì chúng ta coi như là đã trừ một cái lỗ ở giữa rồi nè, để khi mà hoàn thành chúng ta sẽ ghim cái dây sạc vào ha. Rồi thì các bạn sẽ lên một bính và các bạn sẽ móc tiếp giúp mình thêm hàng thứ 10 nhé. Tiếp tục các bạn sẽ móc tiếp hàng thứ 11 cũng giống như vậy nha. Đến đây chân tiếp theo thì các bạn sẽ cũng lên giúp mình một bính nha. Và sau đó thì các bạn móc vào cái chân mũi phía trong này. Các bạn móc vào chân mũi phía trong này một mũi đơn. Và tiếp đến các bạn cũng sẽ móc một mũi đơn nữa. Thì lặp lại như vậy, các bạn sẽ móc cho mình tất cả những mũi đơn ở cái chân phía trong này ha. Rồi thì các bạn sẽ móc như vậy cho đến hết hàng nha. Đến đây thì các bạn sẽ kết hàng và lên một bính. Tiếp tục móc. Tiếp tục chúng ta sẽ móc các cái mũi đơn bình thường đến hết hàng nha. Mỗi trong mũi chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Rồi đến đây các bạn sẽ trượt mũi để kết thúc hàng móc. Tiếp theo thì chúng ta sẽ lên một bính và ở đây thì các bạn sẽ móc giúp mình là các cái mũi giảm. Thì các bạn sẽ móc vào cái phần phía ngoài này. Đây, cái phần phía ngoài này nha. Các bạn móc giúp mình các cái mũi giảm nha. Thì tất cả các cái chân mũi này chúng ta đều móc một mũi giảm hết. Thì các bạn cũng sẽ móc cho đến cuối hàng nha. Các bạn cũng sẽ kết hàng vào cái chân đầu tiên nha, chân móc đầu tiên. Rồi thì ở đây chúng ta sẽ cắt lên. Rồi các bạn sẽ giấu chỉ đi. Thì đến đây thì mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cái phần lá phía trên nha. Rồi các bạn sẽ đâm kim vào cái chỗ mà chúng ta đã kết hàng đó. Các bạn đâm kim vào. Rồi. Và các bạn sẽ luồn sợi chỉ xanh vào nha. Sau đó móc lên 3 bính, 2, 3. Sau đó chân tiếp theo các bạn sẽ móc 2 mũi kép chung một chân móc. Tiếp tục lên 3 bính và móc vào chân tiếp theo
một mũi trượt. Rồi, bây giờ các bạn sẽ lặp lại, móc lên 3 bính, 3, móc vào chân tiếp theo 2 mũi, khép chung một chân móc, tiếp tục lên 3 bính và móc vào chân tiếp theo một mũi trượt. Các bạn thấy công thức cứ lặp lại đúng không? Thì các bạn sẽ lặp lại công thức này cho đến hết hàng. Lên 3 bính, móc vào chân tiếp theo 2 mũi khép chung một chân móc, tiếp tục lên 3 bính và móc vào chân tiếp theo một mũi trượt. Rồi, thì bây giờ các bạn sẽ móc giúp mình cho đến hết hàng nha. Rồi mình móc đến cuối hàng thì các bạn trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nè, một trượt, sau đó thì cắt lên. Rồi thì các bạn sẽ thêu ha. Các bạn thêu chữ V cho nó rơi rồi đó, nhìn nó sẽ trông dễ thương hơn. Thì ở đây thì cái này mình làm thì mình sẽ làm theo cái độ dài tùy chỉnh á, thì mình cũng có hướng dẫn các bạn rồi, thì các bạn cứ làm theo hướng dẫn thôi. Các bạn cứ giảm hàng móc hoặc là tăng hàng móc, tăng mũi bính đó. Thì vậy thì các bạn đã hoàn thành rồi, nó cũng khá dễ đúng không? Rồi thì các bạn thấy theo ha. Mình đã hoàn thành xong cái vỏ bọc cho cái cục sạc của mình, củ sạc của mình này nè. Thì bây giờ các bạn sẽ gắn vào ha. Và ghim vào. Nếu mà cái củ sạc của các bạn không có phần này thì các bạn sẽ móc giống như mình hướng dẫn, nhưng mà các bạn móc dài lên luôn, không có cần cái bước không cách hàng á nha. Rồi đây. Rồi, rất là cảm ơn các bạn đã xem hết video hướng dẫn vỏ bọc củ sạc của mình, và hy vọng là các bạn sẽ thích video này, và đừng quên nhấn nút chuông đăng ký kênh và nhấn nút chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video mới nào của mình sắp tới trong tương lai nha. Và bây giờ thì chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Bye bye.